Hi, xin chào các bạn đã đến với channel của mình. Hôm nay Mina xuất hiện cùng mình để chúng ta cùng làm đại chiến slime. Và nguyên liệu chúng ta cần là đồ đựng, đồ khuấy, keo, sữa, keo trong và dầu em bé nữa. Và không thể thiếu đó là nước. Và để làm slime hoạt động mình cần Ariel. Ok, bắt đầu thôi. Đầu tiên mình sẽ cho keo sữa vào. Tiếp theo mình sẽ cho hồ. Các bạn cũng có thể không cho hồ để mình cho hồ để tiết kiệm hơn đấy. Tiếp theo là sẽ cho nước gấp đôi lượng hồ nha. Ok, và mình khuấy đều lên. Rồi đến khi mà những cái hỗn hợp này đều vào với nhau là được. Slime trong à. Và lần này mình sẽ không cho màu. Để cho slime thơm thì sẽ cho giò em bé vào. Các bạn có không được mà có thì càng tốt. Ít ít thôi. Nhớ lên. Anh ấy sẽ cho Ariel vào và khuấy đều lên đến khi nào nó đặc lại và không dính tay là xong. Cho tao hết cỡ đi. Gió đến tràn ly anh chìm đắm trong men cay đắng, nồng khóp chát làn mi uống cùng anh cho đêm này say chát ngất sau đêm tháng.
Ok, và đây là thành quả của bọn mình. Mình vừa cho thêm màu cam vào. Cái màu trắng đấy hơi tẻ nhạt. Nếu mà các bạn muốn dẻo hơn thì các bạn phơi cái này này. Xong rồi lấy một ít nước nhá. Tưới lên đây một chút thôi. Lấy tay ấn ấn như thế này này. Giãn ra, ấn vào. Rồi cứ làm như thế. Làm như thế đến khi nào các bạn thấy dẻo đúng ý mình thì thôi. Ok, đây là chính thức là đã xong rồi. Đây là thành quả của mình. Đây là thành quả của Mina. Cực kỳ dẻo luôn. Các bạn thích slime của ai hơn thì các bạn comment dưới cho mình nhá. Ok, video của mình đến đây là hết rồi. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho mình nha. Bye.